Chào các bạn, bây giờ mình sẽ unboxing cái hộp bàn phím Steelseries Apex 100. Bây giờ mình bắt đầu. Nãy mình mua cửa hàng đã bóc rồi nên bây giờ mình sẽ mở ra thôi, không cần đặt nữa. Và đầu tiên và đập vô mắt các bạn là bàn phím Steelseries Apex 100, rất là đẹp. Cái máy này mình mua cửa hàng Playzone giá 890.000 thôi. Nguyên hộp mình chỉ có một bàn phím và một cái hướng dẫn sử dụng. Cái này cũng cần lắm dục đi. Này dục qua một bên. Và đây, nhân vật chính của chúng ta, con Apex 100. Bàn phím giả cơ, giá rẻ của Steelseries. Và bây giờ test hiệu ứng đèn LED của nó. Tại đây là con Steelseries Apex 100 và rất là đẹp. Theo mình nói là rất là đẹp. Cảm giác bấm là rất là êm tai, không sử dụng lâu sẽ không bị mỏi. Và xong, đây là bài review của mình. Cause I got issues, but you got them too. So give them